You have anything like a DC cooler at all? I'm afraid mine is heating up. It's a hot day today. If it's too hot, then it will shut itself down. With great virtue out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cùng thịnh đại đức thắng thịnh, vì thứ pháp hồi cập nhất thiết chúng sanh, thịnh chuyển diệu pháp luân giáo đạo ngã môn, như á liêu sanh tự ly khổ đạt lạc, tốc chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đàn Thô Sư Chế Đô Yế Ơ La Hờ Đi Sa Miao Sam Pu Tô Xế. Nam mô Tát Đa Tha Tô Ya Yara Ara Hare Tham Miêu Tham Bồ Đà Tòa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning.
Vô thượng thâm thâm bí diệu pháp bất thiên văn kiếp năng tạo ngộ giá kim kiện vật đắc thọ trì nguyện dạy Như Lai chân thật nghĩa. Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shen Hoa, Venerable Bhikshunis, all good advisors, Amito Phật, Như Phật Bồ Tát, thưa Địa Tạng Bồ Tát, thưa Hòa Thượng Tinh Hóa, thưa cái vị tăng ni, thưa cái vị thiện tri thức, mô Phật. Okay, we're on slide 322, so bottom high of the Earth Store Sutra lectures. Perhaps I appear in a male body, or that of a woman, or in the body of a god or dragon, or that of a spirit or ghost, or I may appear as a mountain, forest, streams, springs, and rivers, as lakes, fountains, or wells, in order to benefit people. All of these may save beings. Or I may appear in the body of a heavenly king, a Brahma king, a wheel-turning king, a layman, the king of a country, a prime minister, an official, a bhikshu, a bhikshuni, a upasaka, upasika, and so forth, including the body of a sound hearer, an arhat, a pratyeka Buddha, or a bodhisattva, in order to teach and rescue beings. It is not only the body of a Buddha which manifests before them. Hoặc hiện thân nam tử, hoặc hiện thân nữ nhân, hoặc hiện thân thiên long, hoặc hiện thân quỷ thần, hoặc hiện núi rừng, dòng nước, đồng bằng, sông ngòi, ao hồ, suối giếng, ít lợi nhân loại, ai cũng được độ thoát. Hoặc hiện thân đế thích, hoặc hiện thân phàn vương, hoặc hiện thân chuyển luân vương, hoặc hiện thân cư sĩ, hoặc hiện thân quốc chúa, hoặc hiện thân tể tước, hoặc hiện thân thuộc quan, hoặc hiện các thân tỳ kheo ni, ưu bà tắc, ưu bà di, cho đến các thân thanh văn, la hán, duyên giác, bồ tát đẳng, cũng hiện ra để hóa độ, không phải chỉ hiện thân Phật Đà trước mặt mà thôi. Okay. This text here mentions of the various forms of transformation bodies that the Earth Store Bodhisattva manifests in his work. Trong cái phần này là mô tả những cái thân mà Địa Tạng Bồ Tát sẽ biến hóa ra để trong cái việc giáo hóa chúng sanh của ngài. Okay. Về cái thân hóa thân thì cái hóa thân là tùy ứng, tùy cái duyên, tùy cái chúng sanh cần cái duyên gì, được cái duyên gì, thích gì, không thích gì thì tự động hóa thân ra để mà hóa độ họ. So the transformation bodies are of all kinds, whether it's a living, breathing creature, or could be an insentient being. Okay, it could be a dead thing or an inanimate thing to teach and living beings, depending on their likes or dislikes. Okay, we're on slide 325. Okay, I have a typo here, so I apologize for that. Okay, and all sentient and insentient manifestations are of the Dharma body. Mỗi cái hóa thân mà có hữu tình hoặc là vô tình đều là của cái pháp thân biến ra hết. And because this incredible spiritual power he has, he can manifest any type of body, any kind of manifestation in a split second. Có thể hóa thân ra trong một cái sana, một sát na,
bất cứ cái thân gì, có thể là những cái thân hữu tình hoặc là vô tình, okay, đều là của pháp thân hết. Any questions? Okay. Why would the Bodhisattva need to transform, let's say manifest, let's say inanimate object to teach us? Tại sao một Bồ Tát đột nhiên hóa ra một cái vật vô tri vô giác để dạy mình? Why? This has to do with the person or being needs. Mm-hmm. Not necessarily manifest as a will. Mm-hmm. Well, Mm-hmm. it would inspire a lot of faith in people that were lost in the desert. Excellent. It reminds me of last week I went up north and met with the bowing monks. Tuần trước là gặp lên Bắc Tali, gặp mấy cái người mà thầy tu mà đệ tử Tiên Hóa, mà ngài Tiên Hóa mà đi Tam Bồ Nhất Bái. They related a story once where they were bowing, and in the course of bowing, you take 2 steps, okay, and then you bow down on the 3rd step, and then you get up and you repeat the process again, okay. So what happened is that these monks here, the second generation of 3 steps, 1 bow monks, they did not use any pads or gloves or anything. The first generation, they put something on their forehead, they wore gloves, and they wore knee pads. The first couple of monks who did that under Master Hsuan Hoa disciple. Cái cặp đệ tử đầu tiên ngài Tiên Hóa mà đi Tam Bộ Nhất Bái là họ đeo mũ này, họ mang găng này, họ đeo cái chỗ nên cái đầu gối để che đầu gối này. Okay, that's what they did. So they did the bow for 1,100 miles from San Francisco to Seattle. Okay. But the second group, cái nhóm thứ nhì là thầy Hành Thật với thầy Thằng Châu rồi đó. Thầy Thằng Châu bây giờ thằng Martin rồi, về hoàng tục rồi. They didn't use any of those things. They didn't use any pads and stuff. And in the course of bowing, their pants wore out. Okay, the knee pads and lúc mà để Tam Bồ Nhất Bái, nhưng mà cái nhóm thứ nhì á, họ quần nó bị mòn luôn. So they were very embarrassed, because think about it, you're bowing and your behind is showing and the wind is blowing. Just imagine that. Okay, we are monks. The monks bowing on the road. It looks weird already. Okay, and then the wind suddenly blows and reveals things you're not supposed to see, because the pants have holes in it. Thì đừng lại như vậy, mình vì tưởng tượng là gió nó thổi một cái mà cái quần nó lủng lỗ, thì có thể có những cảnh mà không nên nhìn. So they were hoping for a pair of pants. Think about it. These are the higher power monks, disciples of Master Hsuan Hoa. What do they need? Just a pair of pants. Theo đệ tử người ta, lúc người ta tu hành, dân tu gắt gao và có công phu như vậy, lúc đó họ cần gì? Họ chỉ muốn được một cái quần thôi. Chứ nó tu không được nữa. Không có quần tu nữa. They can't bow anymore without a pair of pants. And guess what? As they bow, they kept bowing. They were beginning to worry. The holes are getting bigger, and the wind is blowing harder. Càng tiếp tục á, thì cái quần càng ngày nó càng rách thêm, mà gió càng ngày nó thổi càng mạnh thêm nữa. So they can't help but fall asleep. Lúc đó vọng tưởng nhảy lên. That's right. They said, we can't possibly continue to go today unless we have a pair of pants. And a pair of pants immediately appear on the road, in the middle of the road, right ahead of them. Thì lúc đó vọng tưởng nhảy lên, nó trời đất ơi, mình là dân tu mà không có quần sao mà tu tiếp được nữa, chắc phải bỏ cuộc. Bộ nhìn ngay lúc đó là
một cái quần nó hiện ra ngay giữa đường trước mặt họ. See? One pair of pants, exactly one pair of pants. It fits him perfectly. Yes, one guy bowed, the other drives. Okay? The other one drives and he takes care of the stuff, the clothing, the food, and that kind of thing. The rest of the equipment they need to carry, no clothing. Okay? Till Heng Chao was driving, you weren't there. The lecturer was the driver, and Heng Shua was the bower. Isn't it fascinating? Huh? Not full time. Heng Chao bowed only partially when he's done with his work, because it's a lot of work. He has to drive ahead, scout out the area where they can stop for lunch. You know that? Because they need to eat before noon. So he needs to scout out an area and then prepare food, and then when he's done, that's when Heng Shua arrives. So it's a lot of coordination. A lot of work. Okay? 326. You see that I have toiled hard for many kalpas, endure different kinds of sufferings in order to liberate and take across those living beings who are difficult to transform and who suffer for their offenses. Those among them who have not yet been subdued undergo retributions according to their karma. If they should fall into the evil destinies and endure a time of great suffering, you should remember my attentive and diligent charge to you here in the palace of the Triastrimsha heaven, to cause all living beings in the entire world until Maitreya appears in the world to attain liberation, to leave suffering forever, and to encounter Buddhas and receive their predictions. Những người quan sát ta đã lý kiếp cần khổ, độ thoát những kẻ tội khổ, cương cường và khó dạy. Từ trung, kẻ nào chưa điều phục thì phải tùy nghiệp báo ứng. Nếu đọa ác thú, thọ đại khổ, thì hãy nhớ hôm nay tại đạo đời thiên cung, Như Lai đem ta bà thế giới chúng sanh trong quãng từ nay đến ngày Di Lạc xuất thế, ký thác cho ngươi mà làm cho họ đều được giải thoát, vĩnh lưu y chư khổ, được gặp Phật Đà nhận thọ ký. Earlier the section is about the Buddha making manifestation, making transformation bodies. All right. I hope that's what I said. Okay. 329. Until Maitreya's appearance in the world, đến khi Di Lạc xuất thế, he's gonna make an appearance in pretty soon down the road. Okay, he's the next Buddha who will appear in the world. It's going to be a while before he appears, but he's coming in this in the era. Ông sắp Di Lặc sắp xuất thế rồi, kiên nhẫn mà đợi. When he appears in the world, okay, khi mà ngài Di Lặc xuất thế, ngài mới tu, he will cultivate and he become enlightened, và ngài đắc đạo. At that moment, okay. Then he strikes up this thought. He says, these living beings have planted blessings in the Buddha Dharma. Shakyamuni Buddha have led them to me. I should accept them. Good indeed. Shakyamuni Buddha can teach his living beings and sending them to me. Thì ngài mới có cái ý niệm, ngài biết ngay lập tức đắc đạo, cái là biết ngay lập tức. Nguyên Phật thì đó là một khi mà đắc đạo một cái là biết là mình phải từng làm ngay lúc đó. Tôi biết rằng là mới nói là đây là những chúng sanh mà đã trồng phước điền với Phật giáo trong quá khứ, và ngài Thích Ca Mâu Ni đã dẫn dắt họ tới cho tôi, vậy tôi nên thọ nhận họ. Rất là tốt. Thì rất hay là Thích Ca Mâu Ni Phật có thể dạy được những cái chúng sanh này và có thể dẫn dắt họ tới cho tôi. So what he's saying is that there is a continuum before Shakyamuni Buddha and Maitreya Bodhisattva. Okay? Cái mình phải thấy đây là ngài Di Lặc Bồ Tát biết ngay là Phật đang dạy và sửa soạn chúng sanh cho mình để dẫn dắt mình tới được ngài Di Lặc. Okay? It's not like the Buddha deserted us and then disappeared and then went on his merry way and then good luck. Okay?
Dạ, cái này là rõ ràng là Phật Thích Ca Mâu Ni không phải là chỉ là nhập diệt xong rồi bỏ bê mình đâu, là sửa soạn cho mình rồi. Rồi khi mà người có duyên được là tới gặp Di Lặc xuất thế là sẽ được Ngài Di Lặc dạy. Okay, so then Maitreya then will be able to teach us living beings. Lúc đó Ngài mới dạy gì? Ngài Tứ Diệu Đế. He'll be teaching the Four Noble Truths in one day and one night. Thầy dạy Tứ Diệu Đế một ngày một đêm, một chú một dạ. Okay, then he's done. Then his work is done. Lúc đó thì công việc của Ngài Di Lặc là xong. Ngài sẽ nhập diệt, bỏ đi. Alright, any questions? Yeah. The Four Noble Truths? The Four Noble Truths. Tứ Diệu Đế là gì? Phải hỏi sư cô, tại sư cô rành đó hơn tôi. Tứ Diệu Đế. The Four Noble Truths are the teachings of this. This is the fundamental teaching of Mahayana. Cái Tứ Diệu Đế là một cái pháp căn bản của Đại thừa. It's known to be in Hinayana as a Hinayana doctrine, but actually it's a Mahayana doctrine. Cái Tứ Diệu Đế thiệt ra người ta nghĩ đó là pháp nguyên thủy, thì thiệt ra là pháp Đại thừa. Okay, why is that? Because it's the same exact teaching between Mahayana and Hinayana. Cái Tứ Diệu Đế nó giống giữa nguyên thủy với lại Đại thừa, giống đúc nhau. Okay, exact same thing. And the Four Noble Truths is the truth about suffering. The first one is suffering. Tứ Diệu Đế gì? Cái đầu tiên hết đó là cái khổ. Okay, đời là khổ. So life is suffering. Number two, it explains the second truth is that the nature of suffering is accumulation. Okay, cái khổ nó tụ tập, nó từng ngày nó tăng thêm. Okay, nó tích tập lại. Okay, suffering accumulates. It doesn't go away. Okay, number three is nghiệp. Extinction. Okay, extinction có nghĩa là gì? Okay, there is if you cultivate, you can reach a state where all sufferings end. That is called nirvana. Okay, gọi là diệt. Okay, diệt của những cái khổ. Okay, diệt là mình nhập được niết bàn thì mình hết tất cả những cái khổ. Okay, and the fourth one is the way, là đạo, meaning that there's a way to cultivate to bring us there, and anyone can do it. Everyone can do it. Okay, not only for Buddhists or Jews or Italians. Okay, không phải chỉ riêng cái đạo, cái gì đấy thứ tư là cái đạo, nghĩa là ai tu cũng được hết đó. Nếu ai mà tu theo cái đạo đó thì sẽ được đắc quả niết bàn. Okay, đó là thứ gì đấy. Okay, that is the truth that is unchanging. You go to any world out there, that truth is true anywhere in the universe. That's why it's called noble truth. The truth is something that is true and unchanging. Cái đế có nghĩa là nó cái sự thật mà nó áp dụng hết tất cả cái cõi, chứ phải riêng cho mình không, không phải riêng loài người không. Okay, tất cả cái hoàn cầu này, cái vũ trụ này, cái thứ gì để nó có nó áp lực, nó có hiệu quả trong đó. Okay, nó có ý nghĩa trong đó. Okay, did I answer the question? Does it help? Okay, that's the Four Noble Truths. This is a fundamental basic understanding of Mahayana. Okay? All right. Yeah. He's lazy. Tại vì ông không dạy 1.000 đêm cũng xong rồi, tại ông nó lười.
So she said, what about the people still thirsty for the teaching? You have to wait for the next one. Đợi ông Phật sau. You have to realize, okay, folks, you have to realize, you know how long a lifespan is? Lúc đó quý vị biết lúc đó là một cuộc sống trung bình dài bao nhiêu. And it's going to be tough for you to swallow a text or hold on to your horse. Lúc đó trung bình cuộc sống mọi người sống bao nhiêu năm? How many years? A lifespan at that time? Chứ cô? Bị bắt quả ta quên và học hết. She graduated from the Buddhism school. Bao nhiêu nhé? Gần trúng. Có cố gắng nhớ hơi chặt một tí. Good try, but she's off a little bit by 4,000 years. At that point in time, the average lifespan is 80,000 years. Hồi đó 8 vạn năm, trung bình 8 vạn năm luôn. Sống lâu như vậy á. Thành một ngày một đêm là lâu không thể tưởng được. Sư cô thấy không? What do you mean depressing? It's a long time. No, 80,000 years. Think of all the spiritual powers you can develop over 80,000 years. Incredible. You have so much more time to do things. It's no more worry. You know, you don't worry about, 80 years old. Oh, you're still a baby. Hồi đó 80 tuổi mới còn con nít. Think about it, Tex. You can live like forever. Isn't it cool? It's kind of hard to believe, but it's and you're not unanimous about it. Yeah, I know. Absolutely, much bigger body. Yeah, much bigger. Yeah, it's mega body. It's one of the biggest. Anyway, so bởi vì một ngày một đêm đó là lâu dễ sợ lắm. Bây giờ think about, look at it in a comparatively speaking. Right now, when Shakyamuni Buddha came to our world, the average lifespan about 65 years old. Let's say 60 years old. Hồi mà Ngài Thích Ca Mâu Ni mà xuất thế là mình sống trung bình có 60 năm, khoảng như 60 năm thôi. Ngài dạy bao nhiêu? 50 năm, đúng không? He spent 50 years of his life teaching. Right? Okay? Whereas Maitreya wouldn't have to spend that long. He spent one day and one night. Okay? And his work is done. See, I'm being facetious about it because I want to make fun of the Bhikshuni and make sure that she doesn't remember her teachings. But when you see, you can't look at it in absolute terms like, the length of time or how come living beings, how could we live so quickly? The Buddhas come and go because of reasons. It's very specific reasons. They cannot overstay their stay here, because then it would be self-defeating. Have you felt like you overstayed your welcome at someone else's house? It's not time. Your time is coming to an end, so it's time to go. Same thing with the Buddhas. The Buddhas realizes that he can teach you for so long, and then when he's done doing that, then he has to move on. Because if he stays on longer, he'll be in the way. Thực ra là khi mà quý Phật mà tới xuất thế là tại vì họ có cái chương trình làm việc hết. Họ làm xong chương trình đó rồi họ phải đi. Ở lại thêm không có lợi gì hết. Ở lại thêm không có giúp được gì nữa hết. Okay? The analogy is like Master Xuyên Hoa. Ví dụ như Ngài Tinh Hóa nhỉ. Okay? Look, when he was about to leave, okay,
He said, my work is done. I need to go. Okay, lúc mà ngài cũng đi á, thì ngài nó đi tuyên bố là nó bây giờ tôi lúc phải đi rồi. You know what happened? Then his disciples, remember hững liang, and so on, the bhikshunis, they cried and screamed, they get on their knees, say, oh master, don't leave us, we can't live without you. Which is true. Hồi đó cái đệ tử xuất gia của ngài ấy, với đại gia nữa, trời quỳ xuống khóc, khóc rống lên, trời thầy đừng có bỏ tụi con đi, tụi con cần thầy phải dạy tiếp, thì thầy dạy chưa xong. Okay, your work is not done yet. You have to finish teaching us before you can leave. Sounds familiar? Okay, and you know what they did? What else they did? Took these incense sticks and they stick it in the arms. Do you guys know that? No. Go over here, and all you have to do is roll up the sleeves. You can see it. They have scars like this on the arms. So what happened is that he says the reason he's leaving is he's too sick. His body is too sick. He can't hold on his body much longer. Tại vì lúc đó ngài Đi Hoa nói là cái thân là bây giờ nó bệnh quá rồi, chữa không nổi nữa, thành phải bỏ đi, phải cho nó chết đi. Thì nó đau dễ sợ. At one time he was in such intense pains, folks. Lúc đó ngài Đi Hoa nó có bệnh lắm, đau dễ sợ lắm. That one of his disciples he said, let me bear the pain for you. Một người đệ tử mới nổi lòng từ bi, mới nói là thôi để cho con chịu cái đau của thầy. Ông Tiến Hóa, okay? So he let him experience, Master Sri let the disciple experience his pain, and the guy nearly fainted. He said, oh, this is too much! And he ran! Cái đó, ông Tiến Hóa mới cho ông chỉ biết cái đau ông ra sao. Ông kêu, suýt xỉu luôn, sợ ông chạy luôn. Thôi thầy chịu chứ không chịu nổi. Đau rồi như vậy. That's what Master Sri kind of pain, suffering he went through towards the end, last year, his life. And it hurt so much that his disciples then knew about that. So they decided to bear into, see, she's coming. Lát nữa bà đè bà xuống. Bà sẽ, đè bà xuống, lật tay bà coi, bà thẻo đây. So what happened? Yeah. You see that? So what happened is that they said, okay, we're going to bear some of your pains for you. That's why they're going like this. Phải chưa con? Chị, lật tay ra coi nhưng mà mới vô, đi cháu. Tôi đúng lúc như thế, cô lật cái tay ra coi thì cái tay mà trộn mà thấy tay mà nó nổi. You see it? You see that? See, all the scars you have. Okay. You know how painful that can be? Extremely painful. Okay. And so they all took turn doing that to keep him around. Okay, to bear his pain. And because of that, Master Srinivas lived on for a few more months. Vì vậy ông Thiên Hóa mới sống thêm vài tháng nữa. Xong ông bỏ ông đi. Oh yeah. Yeah. But his disciples were very attached to him. Okay. So that's what he did. But eventually you have to go. They have to go. So all Buddhas and Bodhisattvas, when it's time for them to go, they know it's time to go. Okay. Họ biết lúc nào phải đi. Okay. Tại vì what happened if they stayed on much longer, the disciples then do not cultivate the way they should. That's the real reason. Lý do chính mà họ bỏ đi là tại vì nếu họ còn ở tiếp thì đệ tử họ ỷ lại vào họ, không chịu tu. Okay? It's time for them to be on their own. That's why they have to leave. Okay? Yes, you have to let them go when it's time. Otherwise they can't. They need to be on their own. Họ phải cần tự lo đấy, tự mưu sinh đấy, tự tu đấy. Okay? That's why.
cần nhiều tôi chết lắm, ông Tần sống rồi. So she says, she's not giving up. Very tough cookie. You know, typical Vietnamese nun, very tough. You know, we don't let go. She said, okay, so I buy your rationale. Well, what if, what if one of his disciples agrees, elects to die on his behalf? Would he live on? How do you answer that? Mấy người biết trước không được giúp. What's your answer? Is it possible? Would he live on? No. Don't say anything. Yes, text the wise guy. I mean, I'm kidding. What do you think? Would he live on? Suppose someone else dies on his behalf. Maybe. Okay. Okay. Very, very typical non-Buddhist attitude. Yes. What about you, Buddhists? Mr. Cultivator. What do you think? See, you're thinking. See, you're thinking. You don't know. Either you know or you don't. When you think, you don't know. Okay? Why not? My facetious answer is that it would take a lot of us to die for him to live. Too many of us. Maybe the whole southern continent. Yeah, all of us might have to die for him to live. So in other words, he has to die so that we can live. That's the equivalent. It's not one-on-one. No, it's not one-to-one. Okay? It's a different weight classes, folks. Chị có hiểu không? Giống như đánh box vậy đó. Ông á là cái loài nặng nhất. Mình nó là muỗi. Một con muỗi mà thế trâu không được. Không được đâu. So I said, we are like mosquitoes, and he's like an elephant. It takes a lot of mosquitoes to replace the elephant. Okay? But I think that's great because he's worried that it has to live on. Yeah. But you're going to find it very hard to find a lot of people to get together and do it. Okay, 3:30. At that time, the division bodies of Earth Store Bodhisattva from all the worlds returned together to form a single form, which weeping with pity said to the Buddha, throughout long eons I have received the Buddha's guidance, which has caused me to obtain inconceivable spiritual power and great wisdom. My division bodies fill as many worlds as there are grains of sand in 100,000, tens of thousands of Ganges rivers. In each of those worlds I transform into tens of thousands of millions of bodies, each of which takes across 100,000, tens of thousands of people, and causes them to take refuge and respect the triple jewel, eternally leave birth and death, and reach the bliss of nirvana. Even if the good deeds within the Buddha Dharma are as little as a hair, a drop, a grain of sand, a mote of dust, or the tip of a hair, I shall gradually cause them to be liberated and attain great benefit. 332. Khi ấy các thế giới phân thân của Địa Tạng Bồ Tát để hợp lại một bản thân cảm kích rơi lệ và thưa với Đức Phật, cửu viện kiếp đến nay con nhờ Đức Phật tiếp dẫn mà được bất khả tư nghị thần lực và vẹn đại trí huệ. Thân phân hóa của con khắp các bách thiên vạn ức hằng xá thế giới, mỗi thế giới là hóa 100.000 vạn ức thân, mỗi thân độ 100.000 vạn ức người, làm cho họ quy kính tam bảo, vĩnh rời sinh tử, đạt niết bàn lạc.
Dầu điều lành làm trống Phật pháp chỉ bằng một sợi lông, một giọt nước, một hạt cát, một trần hay chỉ bằng một chút lông tóc đi nữa, con cũng dần dần độ thoát cho họ được lợi ích lớn lao. Ok. Mấy người Việt Nam mà chắc nghe mấy cái văn cũ này chắc họ không hiểu đâu bác ha. Cái văn hay như vậy mà không ai hiểu được. Nên mình lớn tuổi mình giảng kinh đó, mình cho họ mấy cái văn này, cũ cho nghe cho nó quen. Cái văn hay như sợ sâu xa. I'm telling them Vietnamese, a lot of the young Vietnamese people back then, they probably don't understand a lot of these older Vietnamese words because they're very close to Chinese. And I just I'm doing it on purpose so that they keep on hearing, and eventually the depth of the teaching sinks in, permeates them bit by bit. Okay. That's a lot of spiritual powers when you think about it. Nghĩ cái thần thông Địa Tạng Bồ Tát dễ sợ không? Đã biết bao nhiêu hàng hà sa số kiếp, biến ra hàng hàng sa số hóa thân, hóa độ hàng hàng sa số chúng sanh. Thành cái ông này cứu nhiều người như vậy. So that's why you realize the weight class here, because the work is so important. Okay, the different weight classes. Okay. Thành cái thần thông lớn quá, thành ra là cái công việc nó quan trọng. Weeps, rơi lệ. Why is Earth Store Bodhisattva weeping? Tại sao Bồ Tát khóc rơi lệ? Tại vì thấy rằng trong cái chúng sanh trong cái cõi lục đạo này tạo nghiệp nhiều mà nhất định không đổi. Okay. Vì vậy vì tạo nghiệp nên phải chịu khổ. Chịu khổ nhưng đều cũng không biết hổ thẹn, không có tàn quý. Because living beings in the sixth path commit offenses and yet they refuse to change. And therefore they must undergo suffering and yet they have no sense of shame. And that is very pitiful to Earth Store Bodhisattva. Very sad thing for Earth Store Bodhisattva. Okay. And number two reason is that because living beings are stubborn and difficult to teach, the work is not easy, folks. Trust me. Yeah. Try to teach them even chant or something. And you see for yourself. Leave alone trying to save them. Là cái lý do thứ nhì là chúng sanh cứng đầu ương ngạnh lắm, mà khó dạy dễ sợ. Dạ tôi nói là cái chuyện dạy thiền không khổ dễ sợ lắm. Vì kiểu như cài răng vậy đó. Lâu tới được lần xong rồi nhăn nhó than là ngồi đau quá, thầy khó tính quá. It's amazing. Quý vị cũng biết là dạy gần 5 năm rồi, mà có một nhóm người nó theo, biết tụi nó đi đến chừng nào. So I've been teaching chant for 5 years now, and there's a small group that clung on to the practice. And every week I see grimaces on their faces for years and years and years. Mỗi tuần nó tới là thấy họ nhăn mặt. Khó như vậy đó. Dụ họ tu thiền mà mỗi tuần tới cứ nhăn mặt. So you know, text every week. It's easy for you. You go here, you enjoy the lecture. You say, I like that. Oh, that's cool. I agree. I disagree. Okay, that's lecture. Chant is different. You cross your legs and you grit your teeth, and then you grimace. Every week is like that for years and years. So, anyway, it's not an easy thing to do. Easy thing to teach. And the third reason is Shakyamuni Buddha is about to enter Nirvana. Cái là cái giờ thứ ba là ngài Thích Ca Mâu Ni sắp nhập niết bàn rồi. Địa Tạng Bồ Tát thì cũng tình cảm đó hả? Earth Store Bodhisattva is really emotional too. You don't realize it. Very emotional. He's also very attached to Shakyamuni Buddha. Yeah. Cái Địa Tạng Bồ Tát là hay dễ sợ, thoải mái dễ sợ lắm. Vẫn mê Phật, vẫn thương Phật, vẫn thích Phật. See? And finally, heavy responsibility. Thứ tư là cái trọng trách nặng quá, mệt lắm. Because he takes his work very seriously, and he realizes that it's a hard work,
and it's not easy work, and he may not be able to do it. Okay. Trọng trách nặng quá thì thành ra lo thành ra không biết là có đủ sức mà làm nổi không. Questions. He teaches living beings to take refuge, to respect and take refuge triple jewel. Dạy chúng sanh quy kính tam bảo, cung kính tam bảo và quy y tam bảo. So why we want to take refuge triple jewel? Tại sao take refuge? Tại sao quy y tam bảo làm cái gì? To cast off the deviant, to take refuge is to cast off the deviant and return to the proper. Và cải tà quy chánh. Okay? It's also leaving the dark and entering the light. Cái đó là khí ám đầu mình. Nên là mình bỏ cái đen tối mà mình quay về cái ánh sáng. That is the meaning of taking refuge, folks. Quy y là như vậy đó. Slide 334. Thank you. Okay, that's what taking refuge really means. Have you done that? Have you cast off the deviant and returned to the proper? Have you left the dark and entered the light? If you have, then you have taken refuge at triple jewel. Okay. Nirvana, Niết Bàn, the four qualities. Why is it hard about Nirvana? Nirvana is about permanence. Tại sao nó quan trọng vậy? Có những cái đặc tính đầu tiên hết á là thường có nghĩa là không bao giờ đổi hết. For once in your life, if you enter Nirvana, it never changes. Okay? It's important because for once in your life, it never changes. Everything, as you know, as you experience, is in a constant state of flux right now. Our lifespan, cuộc sống mình là chưa muốn nó đổi. Không có gì nó ở lại hết. Okay? When you reach Nirvana, you attain permanence. You experience permanence. And then you experience bliss. Cái thứ gì là lạc. It's extremely blissful. Okay? So, in other words, you are permanently blissful. How's that? Thấy lợi không? Cái thứ gì là lạc, có nghĩa là sao? Là mình thường lạc. Bây giờ cái lạc của mình á là lúc vui, lúc buồn. Thì ra mình buồn nhiều hơn là vui. Phải không bác? Đời bác buồn nhiều hơn là vui nhiều hơn. I asked her, the lady here, asked her, our life is more suffering than happiness. And I asked the lady here, I said, so is it true in your life? She said, in my life, out of the month, I have 3 days of joy. Sao bác sướng vậy? And that's why she's here listening to a lecture. Okay, so the third one is the true self. You guys. Okay, the third one is the true self. Cái chân ngã. Cái chân ngã nó quan trọng như nào? Mình thấy được sự thật lần đầu tiên. The true self is important because you see the truth for the first time in your life. Okay, now, don't get depressed on me now.
Whatever you see, you perceive right now is not true. In other words. Nói ngược lại á, cái gì quý vị thấy hiểu được bây giờ nó không phải sự thật. Okay? So don't be so proud. Like Joseph, don't be so proud, young man. Whatever you understand, my young friend, you know that ain't nothing yet. See? He doesn't care. Okay? You see the truth for the first time in your life. Isn't it fascinating? Isn't it worth paying for that kind of ticket test? I would pay for it if I could find, a way to purchase that kind of ticket. They have a glimpse of truth. The truth. Nó vui không? Mình tu để mình thấy được, giống vua tu để mình mua cái vé để mình thấy vào cái quay được cái sự thật. Nhiều mình không biết sự thật là cái gì hết. You know that? Isn't it fascinating? You're so full of yourself. You say, oh, my life is so wonderful. I'm so happy. She says she's happy 3 days of the month, out of the month. Okay? Even the happiness is not even true. Bác hay không? Đấy, hay như sao? Cái bác sung sướng 3 ngày đó cũng không phải là sự thật nữa. Okay? And finally, number 4 is purity. Cái thứ tư là cái tịnh. Okay? Purity. Okay? Absence of defilements. Không có gì dơ uế, ô uế. Think about it. Can you imagine the state of something that exists that's free from defilements? Quý vị tưởng tượng như vậy. Một cái gì có thể tồn tại mà không dơ bẩn, hoàn toàn trong sạch. Think about it. I tell you, it must be quite a sight. Chắc đẹp dễ sợ lắm. Don't you think? Everything will be such a beautiful thing to look at, even more beautiful than a pretty woman. Huh? Wouldn't you think? Okay, that's why Nirvana is so cool. Got that, Joseph? No problem. See, half lotus. See, they're showing off this family, these Asuras. Con nít nó ngồi bán già, cái gì đấy dễ sợ. Người dữ dễ sợ, ngồi bán già thì bơ. My disciples, they carry half lotus. Oh my God. Yes, question. No. True self. The true self is that you experience. The concept behind the true self is that yourself as you know it is false. The thing you think of yourself as your being, okay, is really not yourself. That's the concept behind it. Okay. Cái chân ngã là tại vì nói rằng là cái mà quý vị nghĩ là quý vị đó, cái bản nhân của quý vị đó, cái người quý vị đó, cái bổn thể quý vị đó là không phải quý vị đó. That's the concept behind Nirvana. What? Definition of what? The definition Of of bliss. bliss? Bliss? See, I don't know. Bliss is the absence of suffering. Absence of suffering. Absence of suffering. You define it as non-movement. Huh? Non-movement. No. Let's go. No. The bliss here is that the reason you know bliss here, because you see, this is why it's kind of hard to explain to you. Cái này khó giảng. Cái người hóc búa lắm. It's really an innocent question, but it's very tough to answer. It's a tough question to answer. But don't worry, I have an antidote. You realize how tough the question is. How do you define bliss out of the blue?
I thought I was in control, and I said, what is bliss? What is bliss? What is? But then it still is not clear. Just you don't know what it is. Nếu mình nói là lạc có nghĩa là không có cái khổ thì vẫn chưa biết cái lạc là gì hết, đúng không? Nó giống mình nói just the same as saying that I'm not in pain. It doesn't say you're feeling good, does it? Does it? Right? So the definition is not complete. Bạn đồng ý không? Okay, so what is bliss then? The tough cookie. Đúng rồi. Bliss here is actually a trick. I tell you the truth. I'm the one who dares tell you about the secret things about the Buddhist teachings. Okay. Nói quý vị biết mấy cái là bí mật của những cái nghề của tôi đó, tôi mới nói nè. Tại quý vị đi xa tới là mùa nóng mùa đó tôi mới nói, chứ còn ngày này mà mát là tôi không nói đâu. If today was a cooler day, I wouldn't tell you these secrets. Okay. It's really the bliss concept here is to, in contrast to the suffering that you are experiencing. Just the opposite. That's the concept behind it, Randy. Không phải đối đãi không chứ cô. Đối đãi gì? Nó đối đãi ngay cái khổ của mình đó mới gọi là đối đãi. Còn nếu đối đãi như vậy chỉ là lý thuyết thôi. Cái này đối đãi cho thấy mình là cái lạc này thì như cái gì nghĩ có cái khổ gì đó thì cái lạc là hoàn toàn nó ngược lại như vậy. Nó không có cái đó. That's what it really means. Does it make sense to you? Otherwise, bliss has no meaning whatsoever. Because you cannot see it, you cannot experience it until you get there. Okay? And therefore, when you get there, you have no more of this suffering you're experiencing right now. No consciousness without suffering. It's not consciousness either. It's not consciousness. It's no longer consciousness. Okay? With that absence of suffering, okay, and also even an absence of bliss as well, as you know it. Thành ra lúc đó nó vừa không có khổ mà cũng không có sướng nữa. Cái đó gọi là cái lạc. Nó còn không còn đối đãi nữa. Yes, there's no more of this opposite of suffering versus bliss. Then it becomes true bliss. Okay, that's why I cannot explain it to you for that reason. No matter how many words I'm going to be using for next aeon, I still can't describe it. This is where a lot of people, they always ask you, they think that bliss is like happiness, like it's 3 days a month. She's happy, but if you look at how she defines it, she probably has pleasant thoughts, but they're impermanent, they drift, they carry her someplace, and she's happy. But then that's a form of suffering because it disappears, and we pass on to it, we try to grasp that. So we tell people, it's not what you think. But she defines her happiness with respect to the 27 days of suffering. Okay, so it's always this opposite things. Okay, and this is why the Buddhist teaching is so clever when you think about it. You see, thành ra cái Phật pháp như vậy, quý vị thấy nó sâu xa dễ sợ. Phật dụ mình mà. You see, the Buddha is tricking us. When he talks about bliss, it's really not, it's nothing there. But he's only talking about bliss as opposed to what you think, what you experience as suffering right now. See how beautiful it is, the teaching. Thấy vui dễ sợ, Phật dạy Phật dụ mình. Phật nói nè, ta nói cái lạc của niết bàn, tụi bay em hiểu không? Người nói ta lạc là vì tụi bay đang khổ, thành tôi mới lạc. Thì khéo như Phật khôn dễ sợ. This is so beautiful. Yes. Somewhere it's just kind of
Yes. Well, no, it's also the truth though. The truth explained, you see, like the question earlier this morning, yesterday, the truth explained through our perspectives, through our confusion. That's the genius of the teaching text. Yes. Question in the back. So, we suffer because our true self, we didn't see our true self. So the suffering can, that's what if we see, if supposedly we see the true self in Nirvana, then we shouldn't see any suffering or any misery. No, you still see suffering, you still see bliss. Seeing the suffering doesn't mean you can end it. Just like seeing food doesn't mean you're eating it. Right? When you become it, then it no longer changes. Just because you see it, just because you can touch it, you're not it yet. That's a very common misconception about Nirvana. Okay? Nói hỏi là nếu như thấy có nghĩa là mình không còn khổ là không, nó thấy thôi chứ còn khổ vẫn là khổ như thường, chỉ thấy thôi, nhưng mà coi cine thôi chứ còn đừng có tưởng bở. Phải tiếp tục tu xong rồi khi mình nhập với cái hiểu mình rồi mình mới hết. Okay? But first you need to see it. Okay. Ai thắc mắc gì không? Yeah. 4 cái tất cả cùng lúc. So she says Nirvana is only one of the 4. I say all 4 at the same time. Okay? Questions? Okay. 336. As little as. Mặc dù cái phước đức mình tạo đó rất ít cũng được giúp như thường. So as little as merit virtues such as a hair, okay, sợi lông, gợn là nhẹ, a drop, giọt nước là rất ít, a grain of sand, một cát là rất nhỏ, rất vi tế, a mote of dust, trần rất là nhỏ, là 1/7 của cái gì mình thấy được. A 7th of a smallest particle visible bordering emptiness. Okay, and a stand of down, cái lông tóc, like a fine piece of hair. Okay. With little as any of these merit and virtues, he can help us escape the hells, escape suffering. Okay. Any questions? Yeah. She's worried. This is a practical question. It says, what if I only create as little of any of these things of good, and then the rest of it is all blackness, it's all evil stuff. How do I get saved? Okay? Làm sao bây giờ? Trường hợp đó làm sao? Hả? Chứ còn gì vậy trong nghề mình đó? Mình cạo đầu, mình đi tu cực khổ như vậy, mình dạy chúng sanh, giúp đỡ chúng người. Không, mình mỗi lần mình dạy bố thí, giống như cạy răng vậy đó. Bố thí nó phải tập bố thí rồi nó thầy dụ cô dụ cải tiền tôi kiếm khó khăn mà cái đòi lấy tiền tôi hoài đâu có dễ vậy. Thôi ngày này cúng đồng thôi. Ok, xong rồi 20 năm sau rồi mới trở lại chùa. Thì bố thí được là đủ rồi, đúng không?
Chứ có nghĩa thì kinh nói mà. Học kinh đàng hoàng nha. So I'm saying, I'm telling her a story. See, we are left-home people. You know, when you hear, open the door, temple door, and welcome you here, and teach you about a sutra lecture, recite the Buddha's name, then lecture about the sutra, and he says, you should do even a little slightest bit of good deed. So, yeah, I don't believe you. So you put a $1 bill in a donation box back there, and you walk and say, that's okay. This is what the sutra says. I believe you for now. I give you $1, and then you disappear for the next 20 years. Go out and create offense left and right. Okay? You're doing what the sutra is saying. You'll be saved. Right? Kinh nói rõ ràng, kinh nói mình chỉ để làm một tí xíu phước đức là mình sẽ được cứu mà, đúng không? Thì làm đủ thôi, chứ không đòi gì nữa. So we did what we told. Isn't that enough? What else do we need to do? What do you think? I've done my part. Now you save me. Right? Aren't you entitled to do that? But text, why? I mean, then are they pulling our legs or what? Như vậy cái nghĩ là ông nói thì chắc mình phải cần nhiều hơn tí. Nếu như vậy kinh xạo hả? Think about it. You see, you guys don't realize how tough it is for me to read the sutra 10 years ago. 12 năm trước tôi đọc cái kinh này. Tôi tái mặt tôi đây. Tôi biết tôi không làm gì tốt hết trong đời tôi, mà tôi cạo đầu tôi nghĩ là đủ rồi. Bây giờ nếu tôi làm như vậy, làm sao tôi ra tôi nói người ta làm chuyện tốt bây giờ? Kinh nói chị làm như đủ rồi. See my dilemma? I said, if this is all people need, living beings, the only thing people need to do is do a little bit of this, and then they can go and goof off and create offenses left and right. How do you reconcile that? You don't believe it? You don't believe this? Then you say, yes, that's okay, my friend. Tricking the bodhisattva, and how you get to trick the bodhisattva. Well, here's one thing. But then are you saying that the Buddha is lying? Is he lying right here? No. Yeah, right here. It's sutra. This is a sutra. It's expression. Wait. This is a Chinese text here. They all got our translation from. Ông đang nói ông tin cái này, tôi nói ủa như vậy là kinh Tàu rồi, nó Phật nó láo mình hả? Hả? Sao Phật xạo? She nearly fainted. That's even worse than not believing text. Bác không chạy được để tôi bắt kẹt bác. Tôi nói bác á, về bác á, nhìn đổi địa vị đi. Bác ngồi bác kẹt kinh. Tôi nói cái phần này, she's taking the easy way out. I'm pinning her down. I'm telling her that the sutra says, không được, bác vậy không được. Sutra says, all I need to do, and I'm switching places. Tôi đổi chỗ với bác ngồi đây. Bác ngồi thì tôi đang dùng cái lời nói bác nói bây giờ ông nên làm cái chuyện công đức, một sợi lông, một giọt nước, một hộp cát, một trần, một lông tóc là sẽ được cứu. Okay? You see that? So I'm trading places with a lady here. So she's up here explaining to me, according to what Shakyamuni Buddha just said here. I said, all I need to do is create a hair's worth of good merit virtues, or a drop of it, or a grain of sand, a mote of dust, or a stand of down. Then you'll be saved. That's what the Buddha says. Okay, now text the skeptical route and says, I don't believe it. Okay, ông người da trắng này ông nói là ông tin, chứ ông có tin chuyện như vậy. Okay, but there's some of us who believe that. Okay, assume that I believe that. Okay, remember I'm trading places. Okay, so I go behind it. Remember, I'm even got smarter. I said $1 may be too much, maybe a quarter. I drop a quarter in the donation box. I left. I leave. I've done my job.
Now save me, now you save me. Bác thấy không? Nghe hiểu không? Giờ tôi nào sau khi bây giờ tôi khôn rồi, đồng hơi mắc. Vì xăng giá cả xăng nó cao, nó mắc rồi. Ra bỏ một cọt tơ thôi. Đấy. Bỏ xong cọt tơ trong thùng xương đó, xong bỏ đi nói Phật dạy là tôi làm sao nữa? Tôi làm theo, tuân theo lời của Phật mà. Bây giờ nếu bác ngồi đây không? Vậy bác cứu tôi đi. Làm gì bây giờ? See my dilemma? That's what this sutra, this is the sutra that one of the first sutras that we learn when we shave our head. Lúc mà tôi cạo đầu á, nhưng biết sư cô còn nhớ, sư còn lượng còn nhớ không? Hồi đó mình phải học mấy kinh này. This is one of the first sutras we learned. And it frightened the heck out of me. I read the sutra and said, how am I going to convince people to do this? Because I find it hard to believe. Mà thấy khổ không? Thấy khổ tâm tôi dễ sợ không? Bây giờ sao mà giảng, sao mà tin được? Ông đó không tin được. Bây giờ tôi bỏ một xu, bây giờ tôi làm cái gì? Không đâu, đừng phá tôi. Xong rồi tôi ra kia, tôi cướp vậy bằng. Ngay lập tức tôi bỏ một xu thôi, tôi ra cướp vậy bằng. Tôi nói bây giờ tôi làm bậy để tôi đợi Phật tới cứu tôi. Tôi đợi đi ra ngoài tác tới cứu tôi. Bà nghĩ làm gì bây giờ? Điên cái đầu, tôi nghĩ cái chuyện đó không, tôi uống được. Rồi tôi khổ thế rồi, tôi cắn. I said, she's trying, what are she, his best intention, that's all he has, he want to offer it as an offering. Maybe a quarter, that's all he has. His personal asset. I said, no, you can't cheat me. I said, I have a lot more money, I give 1/4, and then I go out there and rob a bank. And then I say, I'm waiting for Shakti Buddha and Earth Store Sutra to come and save me. Okay? What are you waiting for? And this is exactly the dilemma I had when I first read the sutra. It scared me. I said, maybe folks, this is the truth. I'm telling, tôi nói thiệt cái việc cái này sự thật của tôi. Giờ tôi đọc cái kinh này tôi sợ, tôi nghĩ tôi không dám tu. Because I do not want to face the idiot who would ask me the question I just asked you. Back then I was frightened out of my wits. Hồi đó mà tôi sợ, tôi đọc cái kinh này tôi sợ không dám tu nữa. Tại vì mình sợ, tôi người tới hỏi câu làm sao mình trả lời được. Mình sao trả lời bây giờ? Nó kẹt Phật nó lao hả? Xoay qua sao lại mình đều thua hết, đúng không? Hoặc Phật nó lao, hoặc tôi nó lao, hoặc người ta không tin. Đằng nào cũng thua hết. Whichever way you turn, you lose. You know, and the funny thing, Randy, at that point in time, I thought of just learning Chan and then return to lay life and face this kind of question that I can't solve. Because I couldn't solve it. It makes sense to me. It's just like credits and debt. You have one credit and you have like 20 years of debt. The debt is having to be paid off and eventually the credit can be used. So they say also that like going to the Army Palace life, you only decide a few times you make the cross. Doesn't mean you're going to be born in the lotus by transformation immediately. There's I think that's true. I said if you only decide a few times you get there, it's 80,000 great aeons before you actually be born out of the lotus. You have to stay there for 80,000 great aeons, a long time. See? You're getting close. That's very good. That's very good. That's excellent, by the way. That's excellent. If I had that kind of retort, I would have considered continuing as a monk. Hồi đó mà được ông trả lời như vậy, ông trả lời cũng khéo lắm á, là tôi tiếp tục tu đó. Mà quý vị nghĩ hồi đó mình trơ trẽn như vậy đó, mình biết mình trả lời không được, cái mình hèn, mình nói thôi thì mình cứ tu tiếp đi, tại mình chỉ đi học thiền thôi, xong mình học thiền xong mình bỏ cũng được, không sao, tại vì lúc đó người ta hỏi mình trả lời thì mình đi về thôi, mình đi về mình hồi tục thôi, sao đó. Mình đi dạy người ta mà dạy trả lời không được, sao mà dạy người ta được? Sao mà người ta tu, sao mà tin kinh Phật được? Không phải mình hại người ta hả? You see the dilemma with a lot of left home people?
I don't know about the others, but at that point in time, I read the sutra and I felt like retreating. Khiếp, đọc kinh mà khiếp, không hiểu và giảng không nổi. Okay? What to do? Vậy sao? Thì cô vẫn tiếp tục như thế. Cô lì mà, không cần cứu tụi bay. Nhất là ông mà hỏi ông không mua đó, không cứu ông. Very good, very good. Okay. Mới nghĩ ra ngày mai là lúc trước nghĩ ra rồi, nói thiệt đi. Lúc mà xuất gia nghĩ ra chưa? Hay là ngày nay mới nghĩ ra? Thấy không? Người ta hỏi hóc búa, mình phải suy nghĩ ra. Không hỏi hóc búa mình không hiểu được. Đồng ý không? Tới ngày hôm nay đâu có nghĩ đâu nghĩ người ta sẽ hỏi mình hóc búa như vậy. Thấy không? Hỏi câu ác, cái tụi nó hỏi ác lắm. Khổ lắm câu này. Giảng kinh bởi vì không dễ đâu. Cái gì tưởng giảng kinh là sung sướng, giảng kinh ngày là tối thứ sáu là tôi cũng run không cọc 27 hy vọng ai hỏi khó quá trả lời cũng rồi. Folks, what it means is that it's a seed that enables them to come and save you when it matures. Doesn't mean it's not the only thing. Cái gì nghĩa nghe hiểu không? Đây là một cái nhân để trong tương lai mình được cứu. Cái nhân này, cái hạt này nó chín và bụi thì mới đủ cơ duyên tới cứu mình được. Còn cái hạt này nó chưa chín thì Tết mà rốc mới cứu được. Phật cứu cũng được, Bồ Tát cứu cũng được nữa. Cái gì đừng có tưởng bở. Cứ ra làm bậy đi. Tha hậu làm bậy. You got that text? You see, the seed it's only one seed. It's along the line Randy, along the line Big Shooting. It's one seed. And it has to mature. You need to water, you need to put on fertilizer, you need the sun, you need the right temperature, you need the earth. All kinds of things before it sprouts. But it's there. When it sprouts, then they can come and rescue you. You buy that? That's the meaning of sutra. Nghe hiểu không? Thành cứ đừng cứ tưởng so don't think you just plant one seed and go and go on your merry way and continue doing what you've been doing before and expect to be saved. Sure, you'll be saved in due time. Okay? Yeah, you have to run a little bit. Because until your seeds mature, there's nothing the Buddha can do for you. Nothing. This is why, cô hiểu, bởi vì khi mà cái nhân nó chưa chín á, Phật cứu mình không được nữa. Thành Di Lặc Bồ Tát phải đợi khi nhân nó chín, Phật Di Lặc Bồ Tát mới hiện nó được. This is why Maitreya Buddha has to wait when it's appropriate time for all the seeds planted to mature at that same time. Then he comes out and saves those bunch of people. That's all he can do. Got that? Thành phải đợi ngay ngày, mỗi Phật phải đợi những người trồng nhân quá khứ trồng đúng hết rồi ông nhắm mắt còn gì cái đùi nó sắp chín rồi, thì lúc đó nó chín ông mới hiện ra để cứu cái tụi nó thôi, chỉ làm chuyện đường nó thôi. Khó vậy đó Phát ơi, khó cứu lắm chứ không phải dễ đâu. Mình phải dụ trồng nhân xong dụ hoài cày ra không chịu trồng, thích làm bậy thôi chứ không chịu trồng, không gì đâu. Trồng một cái xong đòi ngay lập tức, để công ngay lập tức, nghe ca được không? Không, tâm vậy tôi cũng vậy đó. Okay, any questions? 337. In this way, he addressed the Buddha 3 times. I only hope that the world-honored one will not be concerned with future living beings with evil karma. At that time, the Buddha praised Earth Store Bodhisattva and said, "Good indeed, good indeed.
I shall help you in what you rejoice in doing, so that you will be able to be successful in the completion of the great vows which you have made since long and distant kalpas. Just as you finish vastly taking living beings across, you will instantly be certified to Bodhi. 339, 339. Kính xin Đức Thế Tôn đừng vì những hầu thế ác nghiệp chúng sanh mà lo nghĩ. 3 lần như vậy, Địa Tạng Bồ Tát đáp bạch: kính xin Đức Thế Tôn đừng vì những hầu ác thế sanh mà lo nghĩ. Lúc đó Phật tán thán Địa Tạng Bồ Tát: lành thay, Như Lai trợ cho sự đáng mừng của đại sĩ. Người có thể hoàn thành đại hoan thề nguyện đã phát từ kiếp lâu xa, quảng độ khoảng cách, tức chứng Bồ Đề. Okay. The work of this Earth Store Bodhisattva here is truly unending. Cái công việc của Ngài Địa Tạng Bồ Tát không bao giờ xong hết. Because future living beings with evil karma, cái hậu thế ác nghiệp chúng sanh, we love to create evil karma. Mình thích tạo ác nghiệp. Thì Khổng Tử gọi là muốn ngừng, nhưng đều ngừng không nổi. Confucius referred to us, to our state, as our being, our circumstances are wishing to stop, but we can't. We love to stop creating evil karmas, but we can't. Does it ring a bell? Does it ring a bell, any of you? Okay. One brave soul, the rest of you are perfect. He spoke 3 times, 3 lần thác bạch, to emphasize the importance. In Buddhism, 3 times, you're repeating 3 times to show sincerity. Okay. Lúc mình đại thừa là khi mình làm gì 3 lần đó, để tỏ cái lòng thành kính của mình, cái lòng thành thật của mình. Okay. I shall help you. Như Lai trợ cho. Okay. What does he mean? Actually, the Buddha is saying, I will help you save those living beings. Cái này là Phật, cách khác Phật nói là tôi, Thế Tôn, Như Lai sẽ giúp cho Bồ Tát cứu độ những người chúng sanh. Nói cách khác là Phật đang giúp, Bồ Tát giúp mình. So you're getting help from all the way to the top. Okay? That's called vertical integration. Okay? In other words, nói cái khác là sao? Là Phật giúp Bồ Tát, là Bồ Tát giúp mình. Tức là Phật giúp Bồ Tát, tức là mình được giúp từ ngay Phật, từ tay Phật ra. Quý vị tin được như vậy không? You believe that? Okay. It's a fact. The fact that we are getting help from the Buddhas. In fact, I tell you a thing, a little secret. I said, yeah, today is a hot day, so it's a day for secrets again. Yeah, secret school today, hot day. Yeah. It's a hot day. Yeah, hot day. Yeah, hot day. How do you know it's a Bodhisattva, like Earth Store Bodhisattva? Sao biết mấy người Địa Tạng Bồ Tát như là Đại Bồ Tát? Làm sao quý vị biết là cái mấy người Bồ Tát còn là Đại Bồ Tát? How do you know? How do you know that a Bodhisattva is a big time Bodhisattva? Oh, that's because you don't understand the terminology yet. In the Bodhisattva has classes. They have weight classes as well. The top of the class is called Mahasattva, or Great Bodhisattvas. It's ground 8, 9, and 10, and higher. Đại Bồ Tát á, là trong cái có vai vế đàng hoàng nha, chứ không phải Bồ Tát giống nhau đâu nha. Bồ Tát là có vai vế rất rõ ràng.
Bên Bồ Tát, Đại Bồ Tát là bát địa trở lên mới gọi là Đại Bồ Tát được. Rõ ràng đó, thành là Bồ Tát mà gặp nhau hỏi là ngài là đại hay là nhỏ. Không là tôi là đại, nên tôi như đại là ngồi cao hơn, được lễ hơn. Okay, so the great bodhisattvas, a special class of bodhisattvas, where they have a lot more privileges, have a lot more going on with them. For example, Master Hsuan Hua's master, Venbu Shiyun, is an 8th ground bodhisattva. Như ngài Hư Vân là Địa Bát Địa, là Đại Bồ Tát. Okay, so how do you know these? There's one thing that you know the bodhisattva, the great bodhisattva, is that a great bodhisattva is that they know about this. Cái tâm họ, cái này là cái tâm của Đại Bồ Tát này. This is the mind of a great bodhisattva, folks, right here. Thấy không? Ngày này hiểu không? Biết thật ra cái tâm người Đại Bồ Tát không? Because you don't get to become a Mahasattva, quý vị không thể trở thành Đại Bồ Tát được until you believe this, until you understand this. Một khi quý vị thành Đại Bồ Tát, quý vị sẽ hiểu rằng là nếu như mà Phật mà không trợ cho quý vị không thể nào thành Đại Bồ Tát được. They understand that below that it doesn't matter. The understanding varies, but when you reach the level of Mahasattvas, the great Bodhisattvas, they all understand this. That they are nothing without the Buddha's help. Okay, now, nghe rồi chưa? Hiểu rồi, rõ ràng không? Bài Bồ Tát nghĩa là biết là Phật giúp mới thành bài Bồ Tát được. Okay, let me ask you. Okay, you believe that the Buddha is helping you right now? Quý vị nghĩ quý vị đang tin là Phật đang giúp quý vị bây giờ không? Để nhiều má sát quá. Okay, let's move on. Because the Mahasattva is so wise, he understands that point in time that he could not make it without the Buddha's help, nor could he do anything without the Buddha's help. So you guys don't be so hot about it, you know. You think so important, so powerful, you have all these things, you have nothing without help. Okay? I can't speak for you, I only tell you that this is how the Bodhisattva, the Mahasattva they understand at that state, at that level. And it comes from their heart. They say, I cannot do what I do right now, saving all these living beings, without your help, we're honorable. Tại họ biết, tâm họ nói ra, họ nói con biết rằng nếu như Như Lai không trợ cho con thì con cứu mấy cái chúng sanh này. Dễ sợ cái tâm họ như vậy đó. Họ biết rõ như vậy đó. Isn't it fascinating wisdom, Randy? It's not about how smart, how genius you are. He knows at that point in time, he has so much wisdom. He says, I know that I'm connected to you. You empowered me. Bên Công giáo, in Catholicism, they talk about empowerment, okay? As if, you know, in Jesus' name I sign my check. Yeah, I remember someone trying to save me by writing me a check and then say, you know what this means? In Jesus' name I in Mahayana, they know. They realize that. Remember the word realization? Okay? They realize it. Okay? Okay. That's the end of the second chapter. Cái phẩm thứ nhì xong rồi đó. We're flying. We're ready to chapter 3 now. Đây cái chương thứ 3 luôn.
sau gần 6 tháng rồi. Giảng xong được 2 phẩm. Okay. Any questions before we move on to the next chapter? Chapter 3, contemplating the karmic conditions of living beings. Quan sát nghiệp của chúng sanh. Living beings. Why are they living beings? Living beings means many born. Chúng sanh nghĩa là gì? We on slide 341. Chúng sanh có nghĩa là đa sanh. Meaning that these living beings, they grasp at the 5 skandhas, ngủ ấm. Okay, the 5 skandhas, for those of you who are not versed in Buddhism, they are form. Okay, we go into this in other lecture, in other sutras where we explain these in more details. Form, feeling, thought, formation, and consciousness. Cái đó là ngủ ấm là gì? Là sắc, thọ, tưởng, hành và thức. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là gì Ngọc? Sắc là gì? Form, what is form? Form is what you can see. Sắc là gì mình thấy được. Okay? So far so good? That's number 1. Number 2, feeling. Cái gì thọ là gì? Thọ là những cái cảm tưởng của mình. Mình thích hay là mình không thích. Pleasant feeling versus unpleasant feelings. I don't know if it applies to you, so some of you, okay? Okay. So, feelings. The third one is thought. Cái thứ ba là tưởng. You're thinking, your thought process. Okay? Cái thứ tư là hành. What's formation? Number 4 is formation. What's formation? No. You have your thoughts. Tư tưởng nó chạy. You can compare your thoughts as the waves on the ocean. Tư tưởng nó qua giống như là những cái làn sóng trong biển. Then what are formation? Formations are the undercurrent. Cái dòng nước ở dưới đó. Okay. Nó vi tế hơn. What it means is that it's much more subtle and they're moving like crazy. The undercurrent is moving. It's not staying in one place. It's motion, right? Not as violently as the waves on top of the surface, but they both have movements, but at much lower level. Cái hành đó là cái mà nó dưới cái dưới dòng nước đó. Biển đó, cái sóng ở trên đó là cái sóng mình thấy được, nó đụng đậy nhiều, okay? Nó bọt nhiều. Còn cái hành đó là cái nó thấp, nó sâu hơn nhiều, nó vẫn di động như thực. Okay? That's what formation is. That's our mental state. This describes our mental state. Cái trạng thái, cái tâm mình như vậy, cái óc mình như vậy. Trên là biển, trên là sóng, nhưng ở dưới nó còn chạy dưới nữa. Okay, mình biết. Okay? And finally, consciousness. Cái thứ 5 là thức. Thức là gì? Thức là ý thức. Mình biết được cái biết của mình. Okay? The consciousness is your awareness. Okay? So, the 5 skandhas are the critical Buddhist concept. Cái ngũ ấm này là một cái khái niệm rất quan trọng về cái Phật giáo mình. Cái này cái pháp đầu tiên mà Phật dạy ra mà bên ngoại đạo không có. This is the first time that the Buddha explained about the 5 skandhas where the externalists do not have this dharma. That's why the Buddha has to explain this dharma, the 5 skandhas, to help us become enlightened. Phật giảng cái pháp ngũ uẩn này để giúp mình giác ngộ. Những cái ngoại đạo đó không có cái pháp này. Vì vậy họ không tu họ không thể nào giác ngộ được. Okay? In other words, you cannot become an arhat without cultivating the 5 skandhas. Tu mà không A-la-hán, mà không tu ngũ uẩn thì không thể nào thành A-la-hán được. Okay? So living beings are confused by the 5 skandhas. Thì chúng sanh là bị ngũ uẩn nó bị che lại. Okay.
Why do they call it skandhas? I think Hằng Shua now translated this and he called it aggregate. Okay, Danny, I think you have that booklet, that book from Shrangama New Translation. I think they use the term aggregate for skandhas. Thì họ dịch này. I still prefer the skandhas because ngày Phật á, ngày dạy dịch ra cái kinh Tụ Lăng Nghiêm cái mới á, là tiếng Anh mới á, thì ngài dùng cái chữ khác, ngài dùng aggregate chứ không phải là skandhas. Tôi thích dùng chữ skandha. I like skandhas because skandhas has many more meanings. Tại vì cái chữ uẩn này nó có nhiều cái ý nghĩa khác. One of the meaning is that it's a pile, it's a heap. Yeah, 5 heaps. Yeah, you heard that term before. Yeah. Yeah. So the 5 heaps là năm cái tụ lại đó. Okay. Nó tụ lại. Thì mỗi cái 5 cái loại đó, nó cái ngày nó tụ lại. Nó xây lên thành cái đồi, thành cái núi. Nó nghĩa nó là vậy đó. Okay. Quý vị đừng có nghĩ chuyện này chuyện hơi hợt nha. Tại khi mà Phật giảng cái pháp này, người ta thành A-la-hán như vậy. You see, you don't think that this is a casual thing because when the Buddha explained his Dharma, people became arhats just like that. Huh? It didn't work for you either, huh? Okay, it didn't work for me either. Okay, and the being the 5 skandhas and they're born into the various states, the various bodies. Okay. To undergo retribution for the past karmas. And cái chúng sanh đó là sinh vào những cái thân khác nhau, thân loài người, thân thú vật, thân Atula này nọ, tại để trả cái nghiệp mà mình đã tạo trong quá khứ. Người bây giờ mình gọi là chúng sanh. Mình tạo nghiệp con chó thì mình sanh làm con chó. Ok? Mình tạo nghiệp đàn bà thì mình sanh làm người đàn bà. So in other words, you created in the past, you created karmas of a dog, then you become a dog. You create karmas, you become a man, you become a man. Okay? It's that simple. See, Mahayana is very simplistic. There's nothing to it. Once you know it, then you don't need to do a lot of digging. Okay. Okay, now, in terms of terminology here, cái câu hỏi này mình nói về, mình phải ghi âm từ cho nó quen. There's some concept called cause. Cái chữ nhân, mình nghe nhiều lắm. Cause refers to a single instance. Okay, one entity, one manifestation. Nhân chỉ là một lần thôi, nó xảy ra một lần thôi. Gọi là cái nhân. Okay? Còn cái nghiệp á, karma, on the other hand, karma, okay, is of the 3 kinds: body, mouth, and mind. Karma means is an act you do, okay, act of volition. Cái nghiệp á là cái mình cố ý mình làm. Tạo nghiệp vậy, tạo nghiệp phải dùng cái ý mình cố ý mình tạo, nó gọi là cái nghiệp. Okay? Thì cái nghiệp là thường mình tạo nhiều là thành nó có nhiều cái nhân đó. Nghiệp là nhiều cái nhân. So karma involves many causes. Okay, karma is accumulation of causes. And then conditions, the third one is conditions, cái duyên. Cái chữ thứ 3 là chữ duyên. It's a kind of karma of creating causes. Okay, so it's a cause that creates karma. Là cái duyên, cái nhân mà đó, nhân duyên để mà tạo nghiệp ra. Okay, got that? Is it clear? Cause, karma, and conditions. Okay. Nhân, nghiệp, duyên. Okay, is it clear? Okay, 3:12. At that time, the Buddha's mother, the Lady Maya, placed her palms together respectfully and said to Earth Store Bodhisattva, Holy One, the karmas created by the living beings of Jambudvipa differ. What are their respective retributions? Earth Store replied, in an immeasurable number of worlds and lands, whether with or without hells, with or without women, the Buddha Dharma, sound hearers, Pratyeka Buddhas, and so forth, the retributions of the hells differ. Và cầm 44. Bây giờ thân mẫu của Phật là Maya phu nhân cung kính chắp tay mà hỏi Địa Tạng Bồ Tát.
Bạch thánh giả, người giếng phu tạo nghiệp khác nhau, vậy thọ mỗi báo ứng như thế nào? Địa Tạng đáp, ngàn vạn thế giới cho đến các quốc độ, nơi có địa ngục nơi không, nơi có nữ nhân nơi không, nơi có Phật pháp nơi không, cho đến thanh văn duyên giác cũng vậy, nơi có nơi không. Không phải chỉ một loại nghiệp báo địa ngục. So far, so far the first two chapters are describe Earth Store Bodhisattva, the person who can have all these cool talents. Hai cái chương trước là mô tả Địa Tạng Bồ Tát có những cái thần thông để cứu giúp được chúng sanh. Cái chương này là diễn tả mô tả những người chúng sanh mà Địa Tạng Bồ Tát chuyên môn cứu. Okay, so it might be of interest if you find yourself fit in this kind of the group of people. Thành ra cái chỗ này cái chỗ mà mình coi là ông này ông cứu chuyên môn cứu ai, see who he specializes in saving, what kind of living beings. Okay, Lady Maya, we on slide 345. Lady Maya, Maya phu nhân. Maya is Sanskrit for great skills. Maya là tiếng Phạn có nghĩa là đại thuật, or great magic là đại huyền. Đại huyễn. Okay. When the Buddha was about to enter Nirvana, he went to the heaven to teach her, to help teach her. And she's the mother of 1,000 Buddhas who appear in our era, the Worthy Aeon era. That's the background. That's her role. Hoàng hậu Maya là cái người có cái nhiệm vụ là bà làm mẹ Phật, mẹ của 1.000 vị Phật trong cái thời mình, cái thời hiền kiếp này. Và khi mà vì là mẹ của Phật, là khi mà trước khi Phật nhập niết bàn thì Phật mới nhớ sức lại, 50 năm mình cứu bao nhiêu người mà chưa cứu mẹ nữa, thành phải tới mình cứu mẹ. So the Buddha realized that he spent 50 years teaching all living beings, helping cross them over, and then he realized that he's about to leave his human body, so that's his last chance to help teach his mother. Okay, that's why he went to the heavens. His mother passed away, by the way, for those of you who don't know. Những người mà chắc không quen, chắc không quen là ngày Maya phu nhân là người đẻ ra Phật, xong rồi bà chết ngay lập tức. She died after 7 days after she gave birth to the Buddha, and then was reborn in heavens. Okay? Holy One. She addressed Earth Store Bodhisattva as Holy One. Maya phu nhân xưng với Địa Tạng Bồ Tát là Thánh Giả. Thánh Giả, xin Thánh Giả chỉ cho. He says Holy One. When you hear the Holy One here, it means that nothing it does not penetrate. Vô sự bất thông mới gọi là Thánh Giả. Okay? So you can't casually call yourself, I'm the Holy One, your holiness or something like that. Okay? See, in our world we use the holy, His holiness and those holinesses, the holy ones it's too abuse of language. Holiness, Holy One here in Mahayana is that it's wisdom. Cái Thánh Giả mình bên Phật giáo mình không phải như bên những tôn chúa Thiên giáo khác thì mình Thánh Giả có nghĩa là có sự trí huệ rộng, cái gì cũng hiểu hết, nó gọi là Thánh Giả. Okay? Western Bliss Pure Land, Tây phương cực lạc, no hell, only men, không có địa ngục, chỉ có đàn ông thôi. The Saha world, there are lots of hells and lots of men and women. Trong cái cõi ta bà này thì có nhiều địa ngục, có nhiều đàn ông, có nhiều đàn bà nữa. Okay, that's the kind of world we're in. The world without the Buddha Dharma, có những cái cõi Phật độ mà không có cái cõi mà không có Phật pháp. Okay, what does it mean? Những cái chỗ không có Phật pháp có nghĩa là không ai giảng pháp, không có những cái tượng của pháp, không có kinh, không có tăng đoàn. Means no one speaks Dharma, no Buddha image, no sutras, or no Sangha. None of those things. Okay?
346. The Lady Maya again spoke to Earth Store Bodhisattva, I wish to hear only of the evil paths that are the retribution for offenses in Jambudvipa. Earth Store Bodhisattva replied, Holy Mother, please listen, I will explain it in general terms. The Buddha's mother answered, I hope that you, Holy One, will do so. Earth Store Bodhisattva said to Holy Mother, these are the names of the retributions for offenses in Southern Jambudvipa. Living beings who are not filial to their parents, even to the extent of harming or killing them, fall into the uninterrupted hell where for 1,000 millions of kalpas they will seek escape in vain. Living beings who shed the Buddha's blood, who slander the triple jewel, and who do not respect and venerate sutras, will also fall into the uninterrupted hell, and for thousands of tens of thousands of millions of kalpas, they will seek escape in vain. Maya Hoàng hậu lại bạch Bồ Tát, xin nghe trước về những ác đạo do nghiệp báo của người diêm phù tạo ra. Địa Tạng đáp, Phật mẫu, mong ngài nghe và tiếp nhận, tôi sẽ đại lược mà nói. Phật mẫu thưa, cần xin thánh giả nói cho. Địa Tạng Bồ Tát bạch Phật mẫu, Nam Châu Diêm Phù này nghiệp báo gây có những danh xưng như thế này: chúng sinh nào bất hiếu đến nỗi sát hại cha mẹ thì đọa vô gián địa ngục, hoặc có chúng sinh làm chảy máu thân Phật, quỷ bán tam bảo, bất tôn kính kinh, cũng đọa vô gián địa ngục, ngàn vạn ức kiếp cầu thoát mà không được. Filial piety, cái hiếu, is the basis for humanity of utmost importance. Đây là những cái đạo mà quan trọng nhất của cái nhân loại, là cái hiếu. To be filial is to comply with the fundamental intent. Okay. Cái định nghĩa của hiếu là gì? Là mình thuận tha tâm. It means that you comply with the fundamental intent, not the superficial ones. And you are in compliance with another's wishes. Là tha tâm, thuận tâm này là cái bổn tâm á, chứ không phải cái tâm bậy, tâm chuyên muốn làm bậy thì mình không cần thuận. Mình thuận với mình không nghịch với cái tâm ý của người đó. The ultimate form of practice is to live home life. Cái báo hiếu mà tối cao nhất là xuất gia. Because the son, what is the saying? The son enters the Buddha's door, 9 generations ascend to the heavens. Tại vì có cái câu nhất tử nhập môn, nhập Phật môn. Một người con mà nhập vào cái cửa không, 9 generations ascend to the heaven, cửu tổ sinh thiên. 9 cái dòng đời trước của mình được sanh lên cõi trời. Có nghĩa rằng cái ngày mà sư cô mà cạo đầu đó là ngày đó là cái 9 đời trước của gia đình sư cô đã được phước để sang thăng thiên. Mình sướng như vậy đó. Một cái hành động đó thôi là tạo ra cái phước như vậy. Okay? Filial piety, cái hiếu trong cái kinh Chánh Pháp Niệm Kinh, the Proper Dharma Recollection Sutra, there says that 4 kinds of kindnesses are difficult to repay. It's funny, we talk about this sutra and this is something called repaying kindness temple. Kinh Chánh Pháp Niệm Kinh nói là 4 cái loại ơn mà khó báo. Cái cường giảng kinh này ở cái chùa báo ơn. The 4 kinds: your mother, your father, thus come one, a teacher who speaks Dharma. Cái loại ơn khó báo là ơn của mẹ, ơn của cha, ơn của Phật và ơn của sư phụ. Okay? And if you can make offerings to these 4 types of beings, thì nếu quý vị mà có thể hiến cúng cho 4 cái loại người này, 4 cái hạng người này, you will obtain limitless blessings.
will be praised by men this lifetime and will obtain enlightenment, thì sẽ được vô tận phước báo, sẽ được khen trong cuộc đời cuộc đời này và sẽ được giác ngộ trong tương lai. Okay, so it's a fact of making offerings to these form of being, this class of being, to express your gratitude can create that kind of blessings. And báo ơn nó quan trọng như vậy đó. And if you cannot repay the kindness this lifetime, then you've lost position as a son already. Okay, and that's why be careful, do not commit the 5 rebellious offenses. Nếu không trả được cái ơn đó trong kiếp này thì kể như mình mất cái địa vị là người con rồi. Thành ra để ý đừng có tạo cái ngũ nghịch. Ngũ nghịch là gì? What are the 5 rebellious offenses? Ngũ nghịch là gì? Giết cha, killing your father, killing your mother, giết mẹ. Okay? Shedding of Buddha's blood, làm thân Phật chảy máu. Okay? Killing an Arhat, giết A-la-hán. Okay? And the 5th? Giỏi quá. And để cho người Mỹ với người học bài có thuộc không? Yes, the 5th one. Yes. Yeah, just excellent. The other guys are kind of, I hope he doesn't ask me. Excellent text. Yeah. You got that, Janice? See, you read all the sutra, you don't understand the 5 rebellious offenses. See, and she's Buddhist, Jimmy. Some Buddhist. Okay. Yes. Cúng dường gì? What kind of offerings? Any kind of offerings. Any kind of offerings. Cúng dường gì cũng được hết á. Any kind of offerings. How many? Okay. Now you ask, hỏi cúng loại gì mà cúng bao nhiêu. Now you ask, I cannot speak for the mother, the father, and the Buddha. I cannot speak for them. I'm no father, I'm no mother, I'm no Buddha. Dở. Tôi mua cho mẹ rồi. Okay? Does it answer your question? I don't care. More on it. Chew on it. I can explain everything to you. The more, the merrier. 351. Living beings who shed the Buddha's blood, who slander the triple jewel, and who do not respect and venerate sutras, will also fall into the uninterrupted hell, and for thousands of tens of thousands of millions of kalpas they will seek escape in vain. Nếu có chúng sinh nào làm chảy máu thân Phật thì bán tham bảo bất kính tôn kinh sẽ đọa vô già ngục ngàn vạn ức kiếp cầu thoát mà khó mong thoát. The sutra continue to explain the kinds of people who fall into the hells. Okay. Tiếp tục giải thích những loài người có thể rớt vào vô gián địa ngục. Địa ngục tệ lắm. Shed the Buddha's blood, chảy máu thân Phật. Okay. When the Buddha was alive, that's physically you're making the Buddha bleed. Cái hồi Phật còn sống làm Phật chảy máu thân, là gọi là chảy máu thân Phật. But after the Buddha passed away, after the Buddha is gone now, you don't have that problem anymore, do we?
Khi mà Phật chết rồi mình đâu có bị cái vấn đề đó nữa đâu, đúng không? Rồi có đâu. Bây giờ, so now you destroy his images, the statues, the drawings and so on. Bây giờ nếu mình phá những cái hình tượng của Phật, okay, cái đó là làm chảy máu thân Phật đó quý vị ạ. Okay. The offense is unrepentable. Bất thông sám hối. Okay. The exceptions, cái khai duyên, when you're drunk or you're crazy, something like that. Có vài những trường hợp gọi là khai duyên, mình có thể được gọi là được tội nó nhẹ hơn. Là chẳng mình say hoặc mình điên làm những chuyện như vậy. Okay. 355. Slander the triple jewel. Phỉ báng tam bảo. I don't know about you, but my relatives, they slander the triple jewel left and right. Tôi không biết cái vì sao nhưng họ hàng tôi nó chửi tam bảo như điên. Tôi không biết tại sao nữa. Oh yes sir. So what does it mean? You speak evil, the triple jewel of his flaws or the fourfold assembly errors. Phỉ báng tam bảo này không phải chỉ nói là chỉ phỉ báng tam bảo không nha, mà chỉ nói là nếu như mình nói xấu tam bảo hoặc là mình nói xấu cái tứ chúng. If you speak of the evils and flaws of the monks and nuns, you are slandering a triple jewel. So be careful. Okay? Nếu như chỉ trích nói xấu những cái người tăng ni, sa di ni, okay, cái đó là phỉ báng tam bảo, nhưng phải cẩn thận. Okay, when you do that, you may cause blinding or dharma selecting eyes in others. Khi mà làm như vậy, mình có thể làm cho những người khác cái trách pháp nhãn người ta bị đóng lại. Okay, got that? This is how serious it is. That's the kind of effect you could have. Okay, you could cause someone to go blind, the dharma selecting eye to go blind. The Buddha says words cannot inflict damage. Quý vị tưởng lời nói không có sao hả? Lời nói bậy bạ là làm cái trách pháp nhạc mắt người ta đóng lại, dễ sợ như vậy, tai hại như vậy. And what are retribution? Nếu như vậy cái cảm cái báo mình, cái báo ứng mình là gì? You will be deformed, crippled with our arms, hands, ears or legs. Như vậy mình sinh ra là mình bị deformed. What's deformed? Méo, hả? Quái thai, tật nguyền, không có tay, không có lỗ tai, không có chân. You may become mute. Okay, you become mute because you use your mouth inappropriately. Có thể bị câm là mình dùng cái miệng sai lầm. Mình phỉ báng mà. Cái miệng này làm chuyện tốt đó, phải miệng làm bậy thế đâu, nếu làm bậy thế đâu có nên dùng miệng nữa. You must undergo all four sorts of poisons and sufferings. Phải chịu những cái loại bị đau độc và những cái khổ, đủ loại khổ hết. You experience pain or oppression was very difficult to endure. Chịu những cái khổ, những cái đau đó mà khó chịu đựng. Okay? This is when you create those kind of offenses. Nghiệp nó có những cái hiệu quả như vậy, có những cái quả như vậy. Venerate sutras, tôn kinh. Sutras must be treated with respect. Cẩn thận mấy kinh đó, cẩn thận. The Vajra Sutra says, tại vì sao? Tại vì kinh cương nói đó, phạm thì kinh điển, sở tại chi xứ, tức vi hữu thực. Hiểu không? It says wherever the sutra is, there is a Buddha. Tại vì cái chỗ nào mà có kinh điển á, là chỗ đó có Phật. Okay? And therefore they should be venerated because it's the source of all the Buddha's wisdom. All the Buddhas. Những kinh là phải tôn kính tại vì kinh là kinh đẻ ra Phật. And the sutras actually is the Buddha's dharma body. Kinh là thiệt ra là cái pháp thân của Phật. Okay?
That's why I tell you funny observation. Nói cái gì là cái phải mình so sánh. Because I'm Vietnamese, I went to a Chinese teacher để học Pháp, to learn the Dharma. Tôi người Việt Nam mà đi tu cũng như đi theo thầy Tàu để học. Thì là mình về mình thấy mình cái xong rồi qua thầy Việt Nam ngày thầy Thích Bằng Giác thọ tỳ kheo giới. And then I moved back to a Vietnamese monk, Venerable Mạng Giác, my Vietnamese master, to receive the bhikshu precepts. So I had the chance to observe the Chinese and Vietnamese temples, the Chinese and Vietnamese Buddhists. I find that it's amazing. This particular thing about venerating sutras, cái phần tôn kinh này, người Việt Nam mình yếu lắm nha. Mình không biết tôn trọng kinh. The Vietnamese are very weak about it. The Chinese are very careful. They hold the sutra with both hands, and they put it at a high position, and they really pay special attention on how they treat the Buddha, they handle the sutras. Whereas the Vietnamese, they don't. Người Việt Nam mình không có cái đó. Phải không sư cô? Có không? Đâu có đâu. Việt Nam đâu có làm cái chuyện đó. Khổ lắm. Là như vậy là nhiều khi mình tạo nghiệp nặng lắm. Mình không biết. Khổ bởi vì cái Phật pháp Việt Nam mình buồn như sao? Tại vì bây giờ mình có cái duyên mình gặp được cái pháp tiến hóa đó, thì hy vọng là mình có cái duyên mình ngồi nhau mình giảng pháp, mình nói chuyện, mình bàn tán về pháp thì mà hy vọng có nhiều người khác nó nghe được, người ta hiểu được cái pháp nó như vậy đó. Chứ không phải chân thôi, tiếc lắm. Sau này mình trả mấy cái nghiệp đấy, mình vậy sau phải trả. Tội dễ sợ. So I'm saying that now we have a chance to talk about this sutra here and cultivate Mahayana, and it's a really wonderful opportunity for all of you, all of us have take part as well in that. Now, now that we talk about that, maybe in the future the Vietnamese people who listen to these lecture tapes will begin to pay attention and treat the sutras accordingly. Otherwise, there's a retribution to undergo. Okay, I'm just amazing that the all of Vietnamese Buddhism is not very keen on this. Fascinating to me. Okay, we prize everything else. We prize going to get a PhD from colleges, universities. We prize building big temples and teaching a lot of Buddhist disciples. Well, we don't venerate sutras. We don't venerate sutras properly. It's just amazing. The understanding is not there. Okay. All right. 357. So, what is non-respecting sutras? Mình không biết tôn kính kinh là khi nào? I thought you might want to know that just in case. Chắc quý vị hơi có thể thắc mắc một tí. You touch the sutra with your dirty hands. Tay dơ mà đụng thịt. Okay, mới cắt thịt xong, ta cầm kinh nó đọc, lật kinh nó đọc, ra lòng được ạ. Okay, you wrap it inside dirty clothes. Uống kinh trong cái áo quần cái dơ. Đó là không được. Okay, how about putting it on marital beds? Để kinh trên cái giường mình ngủ. Okay, anyone have any problem with that? How about putting in dirty places để mà ví dụ như like your armpits or the restrooms? Why do you say armpits? Mình biết là sao tôi để cái nắp này không? Cho nên mình biết là sao không? Because I did it. I put it because my hands are busy, so I need to grab something to put the armpit, the sutra into the armpit like this, and then go grab something. It's a natural thing. I do all the time. You do it all the time, don't you, Aaron? Aren't you glad you're here today? Huh?
hơn trước tôi là cái thói tôi vậy, tại mình làm mình bận rộn mà đi dạy trường học rồi đó lúc cần cầm cái đạo thằng học ở dưới đáy kẹp hết xong đi tới chụp cái hai tay dùng không dùng hai tay làm cầm cái hát điên cái đầu. Okay, and worst of all, the mind is respectful. Khi when you touch it, sutra in your mind is disrespectful. Nhất là khi mình đụng cái kinh đó, rời kinh cái tâm mình không cung kính, đó là cũng phạm tội luôn. You know, fascinating little things you didn't know before. Okay. Chapter 3. Yes, question. How about writing, or should I little note at those sticky notes? Okay, writing a sutra is not a good thing to do, which I do too, by the way. Sticky notes it's okay. There's a good reason for that. It's okay. It's not that strict, Jimmy. Okay. Ngoài cái hạng như biên lên kinh hoặc là dính giảng mấy cái này là sao? Mấy cái đó là cũng không tốt. But you know, it's about your mindset behind it. It's about being respectful here when you handle it. Okay, and avoid doing all these things. Okay, but don't be too uptight about it. Yeah, I'm gonna get into trouble, that kind of thing. Okay. Cái ăn thua thì cái tâm mình nó cung kính thôi. Rồi xong mình để ý mình đừng có làm cái chuyện bậy bạ, làm mấy cái lỗi đó. Okay. That's how you should listen to lectures. It's meant to be impart wisdom and knowledge for you to use your discretion in executing it. Okay. It's not rigid at all. Okay. Living beings who usurp or damage the property of the permanent dwelling, who defile bhikshus and bhikshunis, who practice sexual acts within a sankarama, or who kill and harm beings there, will fall into the uninterrupted hell where for thousands of millions of kalpas they will seek escape in vain. 360 nếu có chúng sanh nào xâm tổn của thường trú, điểm ô tăng ni ngay trong chốn già lam mà mặc ý dâm dục hoặc sát hoặc hại, những kẻ này sẽ đọa vô gián địa ngục ngàn vạn ức kiếp cầu thoát mà không được. Okay. Usurp property of the permanent dwelling, xâm tổn của tăng chúng thường trú. In the temples, trong những cái già lam á, trong những cái chùa tu hành á, if you steal or use things without offering compensation, vào những chỗ đó hoặc ăn cắp hoặc dùng mà không có hoàn lại. Okay, that's my definition. This is not my definition. This is what the sutra said. Okay. For example, when staying in Sangarama, make sure you make offerings to it. Chẳng hạn khi quý vị ở trong mấy cái chùa này nọ, mới ở lại thì nên cúng dường. And applies to left home people as well. Cái đó đối với người xuất gia chúng tôi cũng như vậy đâu nè, quý vị biết không? It's for everyone, for us as well. Okay. The principle here is make sure you don't deplete the resources of the way place. Okay, and if you don't have money, you make up with your labor or you do something in return. Again, it's not rigid. Okay, so the point is that use discretion so that you don't use the resources. Okay, without covering for them. Okay, it's just common sense. Okay, okay, cái gì để ý chú tâm tí. Okay. On the other hand, doesn't mean that the temple should go list and say, oh, a cup of water, it's 50 cents. A cup of Coke is 125. That's wrong. Okay? It should be discretion in that sense. It doesn't say you must, as soon as you use something, you must pay for it immediately either.
I'm just saying that you need to use discretion so that you replenish the resources whenever you can. Okay? Don't get uptight on me now. Okay? Đừng hiểu lầm tôi. Nói là có nghĩa là cứ đi xung quanh mà sợ. Ôi trời, mới đưa tôi cái chai nước, bây giờ không biết làm sao. Chắc là cái này, tôi tính 25 cent, 35 cent đủ không? Đừng có lo mấy chuyện đó. Cái phải hiểu cái trong cái nguyên lý là mình khi mình vào cái chỗ khác, nên mình tới nhà bà con mình cũng vậy, mình xài cái gì mình cũng. It applies to you're going to your relative's house, your uncle, your friend's house, the same principle, right? It's just common sense. Okay? Because the Vietnamese look at something called the temple's property, which is basically equivalent to free. Của chùa. It means free. I insist on explaining this slide here because in our tradition, there's something, you say của chùa, I mean it's a freebie. That's our culture. In Việt Nam mình là vậy, ha, của chùa là đưa chùa mà, là miễn phí. Thành vào chùa mà không được miễn phí là bực lắm à. Okay. Now, this slide here is very busy, very complicated. Okay. Cái phần này là cái phần hơi phức tạp, thì như là phải giảng cho quý vị biết. Tại vì cái này cho quý vị thấy rằng cái pháp, we on slide 362, cái pháp này nó quan trọng lắm. Cái này về cái luật pháp, cái giới luật của mình người xuất gia đó. Just to show you that this is why nowadays people, the left-wing people, do not understand these ideas, these concepts anymore. Okay, and therefore they're making all sorts of violations left and right every day. Người xuất gia bây giờ phạm những cái luật như cái này đó, rất thông thường, tại vì nó hiểu. Bởi vì tôi mới cố ý tôi để rằng tí. So I do not expect you to understand this completely, but it's just I throw it out because then we create the seeds for further investigation, deeper level investigation. Để mình trong tương lai có thể có cơ hội để mà nghiên cứu sâu hơn. One thing called permanent dwelling, cái đầu tiên gọi là thường trú. It's fixed, immovable goods that cannot be divided. Okay, là những cái nó đóng vào tường, cái đóng vào đất, mình không thể di chuyển được, đâu gọi là thường trú. For example, this building is one example. Ví dụ như cái chùa này, cái building này, cái nhà này, đây là cái của thường trú. Okay. Number two, the permanent dwelling of the 10 directions, something called permanent dwelling of the 10 directions, thập phương thường trú. It may be shared by Sangha at any place. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là người tăng ni nào có thể dùng được hết ở tất cả chỗ nào. Okay? Meaning that the Sanghas can go to any temple. Okay? They can have share in the use of those temples. This is our world now, folks. Cái thế giới tụi tôi như vậy đó, là tăng ni tới bất cứ chùa nào đều cũng có thể có hưởng cái phần của một chùa đấy. Bất cứ cái thế giới nào. Okay, so for example, Master Xu Yun, chẳng như đời xưa mà ngài Hư Vân, thầy của ngài Thiên Hóa đó. So Master Yun is Master Thiên Hóa teacher. He was practicing his pilgrimage. Đi hành hương tới từ bên Tàu mà đi tới ngũ đại Đại Sơn để mà cúng hương cho ngài Văn Tự Sư Lợi Bồ Tát, cái ngũ Tái Sang đó, okay, ngũ Đại Sơn đó. So he went to his pilgrimage by foot, okay, for thousands of miles to go and offer incense to the Mount Wutai in China. Okay, that's his practice. And he walked for long distances, and he would
he would go to places, of course, the places there's no temple at all, and he would live, under a hut or, under, in a cave or out in open under a tree, whatever. But at times he would go into meet a temple. Thì hồi đó đi xa như vậy thì nhiều cái chỗ không có chỗ thì ở ngủ dưới đất, ngoài dưới trời, hoặc ngủ dưới cây, hoặc là ngủ trong hang này nọ, không sao hết. Đều có nhiều khi gặp cái chùa. Okay, and it's a men's temple. Mà cái chùa đó là chùa đàn ông, chùa của tăng. Vào xin ở. Okay, came in and asked just to stay overnight for a roof over their head so that he can meditate. Not that he needs a roof over his head, so he has a place he can meditate. Okay. Vào xin cho ở không phải là để ngủ đâu, mà để có chỗ yên thân để ngồi tĩnh tâm thiền. Yeah? And often he would be refused. Nhiều người tăng không cho. Okay? They're breaking precepts. They're stealing from the Sangha when they do that. Okay? Because họ làm như vậy họ pháp, cái tội nặng dễ sợ lắm, giống như ăn cắp vậy đó, ăn cắp của thường trú vậy đó. Tại vì những cái của cải này á là của chung hết tất cả của những cái tăng đoàn trong thập phương thế giới, dễ sợ như vậy. So people don't realize the temples are sacred places that are for use of all the sanghas of the 10 directions. So when the missions are for them, for others to come and use it, like let's say if this is a nun's temple, so for a monk to come here and stay overnight would probably not appropriate. Okay, for example, then they could refuse it. But other nuns who come here, they cannot refuse it, unless they have very good causes for it.อย่างcái chùa này mà tăng tới thì có thể từ chối được, không cho ngủ đêm được. Nhưng hàng đi tới á, mà nói không có lý do chính đáng mà từ chối không cho ngủ lại đây, đó là phạm tội đó, phạm tội nặng lắm, dễ sợ như vậy. See, most of the monks and nuns don't even know that. Chưa biết gì nữa không? See, mấy cái này quan trọng lắm á, không chơi đâu á. Không dám nhận chùa vậy, tôi cũng vậy, chùa làm gì? Đủ thứ nặng hết, đủ thứ tội hết á. You don't realize that, you have so many infractions every day. The current permanent dwelling, hiện tiền thường trú, is a private property of current resident Sangha members, là những cái mà của những người tăng, người trong tăng đoàn đang ở đó. Okay? The current permanent dwelling of 10 directions, cái thập phương hiện tiền thường trú. All the 10 directions have share, probably là những người thập phương đều có hết, và những cái so the property left by deceased Sangha members, okay, may be divided by Sangha 10 directions whether come later or not. Okay, okay, another example here that people don't realize that. Okay, it happens a lot. I see it happening a lot. For example, some monk passes away. Chẳng hạn có người tăng chết. Okay, what happens? Tăng chết rồi bây giờ sao? Thì người con trai vào đó, ơi tôi thích cuốn sách này, tôi thích cuốn sách này đẹp, mà lên sách này. Người thích, tôi thích cái hình của ổng, hình cái tượng này. Tôi thích cái sâu chuỗi này. Tôi thích chiếc xe ổng này, hoặc là tôi thích hoặc là tôi thích cái đồng hồ ổng. So they go into, let's say the son goes to his room and say, I like his wristwatch. I like to have his sutra. I like to have his book stand. I like to have so and so and so. What are they doing? It's stealing from a sangha because it doesn't belong to them. It belongs to all the rest of the sangha members. Okay? Or let's say you own a temple and then you die, and then the son and the daughter come in and say, I'm the surviving relative,
there's no will. So by state of law, I'm the bona fide, I'm the should inherit this. Vì chết là con cái vào lấy của cải chùa. Thì theo chính pháp luật là như vậy mà. Bên pháp luật Phật là lận cắp rồi. Cái tội nặng dễ sợ lắm. Cái đó là đời kiếp mà mạt. If that happens, those beings who go in and inherit those things will be experienced poverty for lifetime after lifetime after lifetime after lifetime. That's how serious it is. I see happening left and right. Like when you go in and say you get something from your late father, your late mother, your late relatives, and no one stops them. Dễ sợ như vậy. Anyway, are you bored yet? Okay. No, so that's all the kind of details I want to go into. Too much will be just way too much. Okay. Hey, hỏi okay, impure behavior. Pay attention to this a little bit. Chẳng hạn như cái hành bất tịnh. When there is a Buddha image, sexual activity should not be engaged in. Cho những cái hồi tượng Phật hình Phật thì không nên làm chuyện lăng nhăng đó. Okay. Ngọc có hiểu lăng nhăng là gì không? Hiểu hả? Ok. Đó. Because that Maha Moggallana, Một Kiền Liên, was one guy asked by a ghost who had genital cancer. Có một cái con quỷ nó bị ung thư. Tại sao bị ung thư vậy? Thì ông Một Kiền Liên á, the Maha Moggallana replied the reason was that he had sex in a Shangarama when he was a man. Okay. Thành ra đời trước là có làm bậy ở trong Già Lam á, thành ra bây giờ mới bị bệnh như vậy. And this is very difficult to cure. Khó chữa cái này lắm, cái này phiền phức lắm. Okay? Harming or killing living beings at great places. Sát hại chúng sanh ở những cái chùa tràng, chùa chiền. Okay. In the Tang Dynasty, there's an anecdote for that. Có một cái câu chuyện. Tại thời Đường có một cái người đi qua đời. There's a bhikshuni who died. And at night, her relative could hear a voice telling that relative that when the nun was in the world, she committed many offenses in her room. Nó nói cho cái bà con đó là lúc mà người đi đó ở trong thế giới á, thì tạo nhiều cái nghiệp ở trong cái phòng bả lắm. She liked to eat meat, thích ăn thịt, therefore killed a lot of living beings. Bởi vậy sát hại chúng sanh nhiều lắm. She was fond of eating fish and thus killed a lot of them. Thích ăn cá nữa, nhất là cá với lại trứng đó. Thành ra cũng sát hại rất nhiều cá. Now she's undergoing retribution in the knife and sword hell. Bây giờ nó đọa vào cái đao kiếm địa ngục đó. Okay. So what happens in that hell? Trong địa ngục có chuyện gì xảy ra? Là có 7 cái con dao. Nó bay đi tới, nó đâm vào cái thân bà, đâm xuyên qua xương luôn, tới tủy luôn. Okay. The 7 knives appear from the air, from space, and fly at her and pierce her body and penetrate her bones and marrows. Extremely painful. So therefore, the nun asked for help from the relative. Với bà ni đó mới cầu cứu và cứu người bà con. Người bà con mới cầu pháp sư ở cái chùa bà ni đó biên 7 cái cuốn kinh Kim Cang.
So the relative asked the Dharma master of her temple to write 7 rolls of Vasha Sutra and perform repentance ceremonies in front of Buddhas on her behalf, và tổ chức những cái lễ sám hối cho mình đi đó. Okay. Each roll of sutra being written, one lesson knife that pierces the body. Cứ mỗi cái kinh kim cang mà biên xong á, thì một cái dao nó bớt một dao để đâm thân và đi đó. At the end, the deceased found escape from the hells. Và sau đó sau xong biên cái kinh và tổ chức cái sám hối đó, thì người đi được thoát cái cảnh địa ngục. Okay, so there's some pretty serious consequences for killing and harming living beings at way places. Cái tội này nặng là tại vì là giết chúng sanh ở trong cái chùa này. Okay, nghe dễ sợ không? Okay, when I was at my master's temple, okay, there's a bhikshu who ate meat. Okay, monks and nuns who eat meat at Shankarama is not a good thing to do. Can you think of any of Buddhist groups that are doing that right now? Lots. Pretty well-known ones too. That comes to mind, right, Randy? Which shall not be mentioned and recorded. Đấy. có nhiều cái nhóm đó mình. So you have to realize, I went to Taiwan to go into a vegetarian restaurant, and next to me sat another group of Buddhist groups, and they're eating meat, eating eggs, and they're eating all kinds of things. Okay, so you can tell if they eat like that. I wonder what their diet is like back at the temple. All kinds of freedom. Eat as whatever they please. Thế sư cô thấy phiền phức vậy sao? Mà tại sao có những cái nhóm nó nổi tiếng mà nó vẫn ăn thịt ăn cá như này? Cái kỳ ha, trên TV nó ăn thịt ăn cá với người ta nữa. Hả? Hẹn lỡ cho nó hư mà. Phí. Uổng ha. Uổng đúng rồi, uổng. Như điều có nhiều người bên Trạng bên Nguyên Thủy đó, người ta ăn thịt nhiều lắm. Chẳng như bên mấy cái nước như là Sa Lan này nọ, mấy cái nước ở phía với Á Châu mình đó, ta cũng thịt nhiều lắm, thịt cũng khá nhiều lắm. Phiền, cái đó phiền phức dễ sợ, toàn bị. Đừng có nói tôi phải ngủ cái tam trình thịt là cái đó là chuyện khác đó nha. Tam trình thịt là chuyện khác à. Cái này là cố ý ăn bày ăn vùng trong chùa đó. Chứ còn cái gì mà cái trình thịt thì chuyện khác, cái trường hợp nó khác. Đừng có ngồi đó mà lắc đầu rung đùi sớ, thôi tôi không chọc thầy đâu, bữa nay tôi tha cho thầy, trời nóng rồi. Thầy nóng chứ thầy điên rồi. Okay, any questions? Yes. Yeah. Don't want to eat it. Don't want to eat it. What about that they only got meat? Then don't eat. Then they go hungry. They go hungry. Yeah. This is why the Chinese tradition, we don't go like that anymore, because we don't want to go back, go hungry, because people don't know. Ta hỏi là chẳng hạn như là người ta cúng dường thịt như sao mình sao vậy? That's the excuse, by the way. That's the excuse that the Theravadins use. They say we put our go around our arms more and we eat whatever we offered, right? Bên Thủy ta nói vậy đó, nói là
mình đi khất thực thì ai cũng nhìn ăn đấy như vậy. No, not so. The only some cases where it's okay to eat meat, otherwise you're not supposed to eat meat. Phật pháp nó rõ ràng lắm, là có vài trường hợp mình có quyền ăn, ngoài ra mình không được ăn. And what, like in this day and age right now in the U.S. or in Asia, you cannot eat. Maybe right here, okay, cái xứ này hoặc cái xứ bên ở Á Châu không được ăn thịt, okay, không có đủ duyên, không cần ăn thịt, không có đủ đồ ăn, đầy đồ ăn cần gì hơn thế. What really happens is that it's just the greedy for flavors, ham ăn, okay, that's cultivation too, I guess. Okay, any questions? Any other questions? Okay, I think it's enough for today. So we should wrap it up here and do the transfers. Yes? Any final questions? Is it 364? Yes, text. Well, one of the things you told me about Lady Maya. Yeah?